925.000 tỷ đồng là một con số đủ lớn để khiến bất kỳ ai cũng phải chú ý. Nhưng với các nhà đầu tư và người dân sống quanh khu vực dự án, điều quan trọng không chỉ nằm ở độ lớn của con số đó, mà nằm ở câu hỏi thực tế hơn. Dòng tiền này sẽ được triển khai như thế nào, theo thứ tự nào, và tác động đến túi tiền của từng nhóm ra sao trong từng giai đoạn khác nhau. Theo các thông tin công khai, dự án đô thị thể thao Olympic không phải là một dự án được rót vốn một lần rồi hoàn thành trong thời gian ngắn. Đây là một đại dự án hạ tầng có chu kỳ triển khai kéo dài nhiều năm, thậm chí hơn một thập kỷ, với cấu trúc dòng tiền phức tạp và mức độ rủi ro thay đổi theo từng giai đoạn. Chính điều này khiến thị trường xuất hiện rất nhiều kỳ vọng, nhưng cũng đi kèm không ít hiểu lầm. Trong video này, chúng tôi sẽ không đưa ra những dự báo cảm tính như giá đất sẽ tăng bao nhiêu % hay ai sẽ giàu lên nhanh chóng. Thay vào đó, nội dung tập trung phân tích logic dòng tiền của một bãi dự án hạ tầng quy mô lớn, dựa trên các nguồn thông tin công khai và kinh nghiệm triển khai thực tế. Tiền đi trước hay hạ tầng đi trước? Giai đoạn nào tiêu tốn nhiều vốn nhất? Và thời điểm nào rủi ro cao nhất đối với nhà đầu tư cá nhân? Đây là những câu hỏi quan trọng nhưng thường bị bỏ qua khi thị trường chỉ nhìn vào những hình ảnh hoành tráng và các con số ấn tượng. Nếu bạn thấy nội dung hữu ích, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Hồ sơ tin tức News và bật thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Phần 1. Dòng tiền 925.000 tỷ đồng được triển khai như thế nào? Một trong những hiểu lầm phổ biến nhất khi nhắc đến con số 925.000 tỷ đồng là cho rằng toàn bộ nguồn lực này sẽ được rót vào dự án trong thời gian ngắn. Theo các thông tin công khai về cấu trúc những đại dự án hạ tầng tại Việt Nam và quốc tế, điều này gần như không xảy ra. Với các dự án có vòng đời kéo dài 10 đến 15 năm, dòng tiền thường được phân bổ theo từng giai đoạn, gắn với tiến độ pháp lý, giải phóng mặt bằng, xây dựng hạ tầng khung và sau đó mới đến giai đoạn khai thác. Ở giai đoạn đầu, phần lớn chi phí thường tập trung vào công tác chuẩn bị, bao gồm hoàn thiện hồ sơ pháp lý, quy hoạch chi tiết, đánh giá tác động môi trường và đặc biệt là giải phóng mặt bằng. Theo kinh nghiệm triển khai các dự án hạ tầng lớn trước đây, đây là giai đoạn tiêu tốn nguồn lực đáng kể nhưng lại chưa tạo ra giá trị thương mại ngay lập tức. Hạ tầng chưa hình thành, sản phẩm chưa xuất hiện, trong khi chi phí đã bắt đầu phát sinh. Điều này lý giải vì sao, ở giai đoạn đầu, thị trường thường phản ứng dựa trên kỳ vọng nhiều hơn là dữ liệu vận hành thực tế. Bước sang giai đoạn triển khai hạ tầng khung, dòng tiền tiếp tục được giải ngân cho các hạng mục nền tảng như hệ thống giao thông kết nối, cấp thoát nước, điện năng và các công trình trọng điểm. Theo giới quan sát, đây là giai đoạn phản ánh rõ năng lực tài chính và khả năng quản trị dòng tiền của chủ đầu tư. Bởi trong khi vốn vẫn chủ yếu là tiền ra, nguồn thu trực tiếp thường chưa đáng kể. Việc duy trì tiến độ trong giai đoạn này phụ thuộc vào cấu trúc huy động vốn, bao gồm vốn chủ sở hữu, vốn vay tín dụng hoặc các hình thức hợp tác công tư nếu có. Từ góc độ tài chính, điều quan trọng là hiểu rằng tổng mức đầu tư công bố không đồng nghĩa với lượng tiền được bơm vào thị trường trong cùng một thời điểm. Dòng vốn được trải dài theo chu kỳ xây dựng và phụ thuộc vào khả năng hấp thụ của thị trường bất động sản, dịch vụ và hạ tầng liên quan. Theo các nguồn công khai, nhiều đại dự án chỉ bắt đầu ghi nhận hiệu quả kinh tế rõ rệt sau khi các hạng mục cốt lõi đi vào vận hành ổn định. Trước thời điểm đó, biến động giá có thể xảy ra nhưng chưa phản ánh đầy đủ giá trị dài hạn. Với nhà đầu tư cá nhân, sự khác biệt giữa tổng vốn đầu tư và dòng tiền giải ngân theo năm là yếu tố cần đặc biệt lưu ý. Nếu đánh giá dự án chỉ dựa trên quy mô công bố, nhà đầu tư có thể bỏ qua yếu tố thời gian, trong khi thời gian lại là biến số quan trọng nhất trong đầu tư bất động sản. Chu kỳ càng dài, chi phí cơ hội càng lớn. Nếu sử dụng đòn bẩy tài chính, áp lực lãi vay trong giai đoạn hạ tầng chưa hoàn thiện có thể tạo ra rủi ro thanh khoản. Đối với người dân trong khu vực, tác động của giai đoạn đầu thường thể hiện ở thay đổi môi trường sống, mật độ xây dựng và cơ hội việc làm tạm thời. Lợi ích tài sản nếu có, thường đến sau khi hạ tầng hình thành rõ nét và khu vực bắt đầu thu hút cư dân, doanh nghiệp. Vì vậy, cách nhìn phù hợp không phải là xem 925.000 tỷ đồng như một cú hích tức thì, mà là một dòng vốn dài hạn gắn với tiến độ thực tế và năng lực triển khai. Tóm lại, cấu trúc triển khai dòng tiền của một đại dự án hạ tầng luôn mang tính phân kỳ. Tiền không đi một lần và hiệu ứng kinh tế cũng không xuất hiện ngay lập tức.
Hiểu đúng nhịp đi của dòng tiền là bước đầu tiên để đánh giá cơ hội và rủi ro một cách tỉnh táo, dựa trên dữ liệu công khai thay vì cảm xúc thị trường. Phần 2. Ai hưởng lợi, ai chịu rủi ro trong từng giai đoạn? Khi một đại dự án có tổng mức đầu tư lên tới 925.000 tỷ đồng được triển khai trong nhiều năm, câu hỏi quan trọng không chỉ là quy mô lớn đến đâu, mà là lợi ích và rủi ro được phân bổ như thế nào theo từng giai đoạn. Theo các phân tích thị trường công khai, tác động của một dự án hạ tầng quy mô lớn thường không đồng đều. Mỗi nhóm đối tượng sẽ chịu ảnh hưởng khác nhau tùy vào thời điểm họ tham gia và mức độ gắn bó với hệ sinh thái của dự án. Trong giai đoạn đầu, khi pháp lý và quy hoạch được hoàn thiện, nhóm hưởng lợi rõ ràng nhất thường là các đơn vị tư vấn, xây dựng và cung ứng vật liệu. Dòng tiền bắt đầu chảy vào hoạt động thi công, tạo việc làm và nhu cầu dịch vụ phụ trợ. Tuy nhiên, đối với nhà đầu tư bất động sản cá nhân, đây lại là giai đoạn nhiều rủi ro nhất nếu tham gia dựa trên kỳ vọng tăng giá ngắn hạn. Theo giới quan sát, khi hạ tầng chưa hình thành, thanh khoản thị trường phụ thuộc lớn vào tâm lý. Nếu thông tin thay đổi hoặc tiến độ kéo dài, giá có thể điều chỉnh mạnh do thiếu nền tảng khai thác thực tế. Theo một số chuyên gia tài chính, việc sử dụng tỷ lệ vay cao trong giai đoạn hạ tầng chưa hoàn thiện đòi hỏi kế hoạch dòng tiền dự phòng rõ ràng, đặc biệt trong bối cảnh kinh tế vĩ mô còn nhiều yếu tố biến động như lãi suất và chính sách tín dụng. Về dài hạn, nhóm hưởng lợi bền vững thường là các chủ thể gắn trực tiếp với hoạt động vận hành và khai thác của dự án. Khi công trình đi vào sử dụng, giá trị kinh tế được tạo ra từ nhu cầu thực tế của cư dân và doanh nghiệp thay vì từ kỳ vọng. Theo kinh nghiệm từ nhiều khu đô thị lớn, khi mật độ dân cư tăng và hệ sinh thái dịch vụ hoàn thiện, giá trị tài sản có xu hướng phản ánh sát hơn chất lượng hạ tầng và khả năng kết nối. Tuy nhiên, điều này chỉ xảy ra nếu tiến độ và mô hình khai thác được triển khai đúng kế hoạch công bố. Đối với người dân trong khu vực, lợi ích không chỉ nằm ở giá đất mà còn ở cơ hội việc làm, cải thiện hạ tầng xã hội và nâng cấp không gian sống. Tuy vậy, cũng cần nhìn nhận rằng quá trình chuyển đổi có thể đi kèm áp lực về chi phí sinh hoạt và thay đổi cấu trúc dân cư. Theo các nghiên cứu đô thị công khai, sự thích nghi của cộng đồng địa phương là yếu tố quan trọng quyết định tính bền vững của một đại dự án. Tóm lại, với dòng vốn 925.000 tỷ đồng, không có nhóm nào hưởng lợi tuyệt đối và cũng không có rủi ro nào biến mất hoàn toàn. Lợi ích và rủi ro thay đổi theo tiến độ và cách thức tham gia của từng chủ thể. Hiểu rõ mình đang ở vị trí nào trong chu kỳ dự án là điều kiện tiên quyết để đưa ra quyết định phù hợp, thay vì chạy theo những biến động ngắn hạn của thị trường. Phần 3. Nhà đầu tư cá nhân nên hành động ra sao? Từ góc nhìn của nhà đầu tư cá nhân, điều quan trọng không phải là dự án có quy mô bao nhiêu, mà là cách mình tham gia vào chu kỳ đó như thế nào. Với một đại dự án hạ tầng có tổng mức đầu tư công bố 925.000 tỷ đồng, chu kỳ triển khai kéo dài nhiều năm đồng nghĩa với việc cơ hội và rủi ro không xuất hiện cùng một thời điểm. Theo các nguồn thông tin công khai, phần lớn biến động giá trong giai đoạn đầu thường phản ánh kỳ vọng nhiều hơn là hiệu quả vận hành thực tế. Vì vậy, quyết định đầu tư cần dựa trên dữ liệu tiến độ và cấu trúc dòng tiền, thay vì chỉ dựa trên quy mô công bố. Yếu tố đầu tiên cần theo dõi là tiến độ pháp lý và giải phóng mặt bằng. Đây là nền tảng quyết định khả năng triển khai các hạng mục tiếp theo. Theo kinh nghiệm từ nhiều dự án hạ tầng trước đây, bất kỳ sự chậm trễ nào ở khâu pháp lý đều có thể kéo dài toàn bộ chu kỳ đầu tư. Với nhà đầu tư sử dụng đòn bẩy tài chính, thời gian kéo dài đồng nghĩa với chi phí lãi vay tăng lên. Do đó, việc đánh giá mức độ hoàn thiện pháp lý thông qua các nguồn công khai và báo cáo chính thức là bước không thể bỏ qua. Yếu tố thứ hai là cấu trúc huy động vốn. Một dự án có thể được tài trợ bằng vốn chủ sở hữu, vốn vay tín dụng hoặc các hình thức hợp tác công tư tùy theo từng hạng mục. Theo giới phân tích tài chính, cấu trúc vốn ảnh hưởng trực tiếp đến khả năng duy trì tiến độ khi thị trường biến động. Nếu tỷ lệ vốn vay cao trong bối cảnh lãi suất tăng, áp lực tài chính có thể gia tăng. Ngược lại, nếu tỷ lệ vốn chủ sở hữu đủ mạnh, khả năng chịu đựng rủi ro thường cao hơn. Tuy nhiên, những thông tin này cần được kiểm chứng từ nguồn công khai, tránh suy đoán vượt quá dữ liệu có sẵn. Bên cạnh đó, nhà đầu tư cũng cần đặt dự án trong bối cảnh kinh tế vĩ mô rộng hơn. Lãi suất, chính sách tín dụng bất động sản và tốc độ tăng trưởng kinh tế đều tác động trực tiếp đến sức mua thị trường. Theo các báo cáo kinh tế gần đây được công bố chính thức, xu hướng điều hành đang hướng tới ổn định vĩ mô và kiểm soát rủi ro hệ thống. Điều này có thể giúp thị trường phát triển bền vững hơn, nhưng cũng đồng nghĩa với việc cơ hội đầu cơ dựa trên chênh lệch thông tin dần thu hẹp. Một điểm đáng chú ý khác là thay đổi trong khung pháp lý đất đai.
Luật đất đai sửa đổi, theo thông tin được Quốc hội thông qua, đặt mục tiêu tăng cường minh bạch và đồng bộ dữ liệu. Giới quan sát cho rằng điều này có thể giảm bớt tình trạng thổi giá dựa trên tin đồn, nhưng hiệu quả thực tế còn phụ thuộc vào quá trình triển khai cụ thể. Vì vậy, việc theo dõi sát các văn bản hướng dẫn và tiến độ thực thi là điều cần thiết để đánh giá môi trường đầu tư. Về quản trị tài chính cá nhân, nguyên tắc phân bổ danh mục vẫn giữ vai trò then chốt. Theo nhiều chuyên gia tài chính, không nên tập trung toàn bộ nguồn lực vào một dự án duy nhất, dù quy mô lớn đến đâu. Sự cân bằng giữa bất động sản, chứng khoán, vàng hoặc các tài sản phòng thủ khác giúp giảm thiểu rủi ro khi thị trường điều chỉnh. Đặc biệt, trong bối cảnh kinh tế toàn cầu còn nhiều biến động địa chính trị và thương mại, tính linh hoạt của dòng tiền cá nhân trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Tóm lại, với nhà đầu tư cá nhân, điều cần thiết không phải là chạy theo con số 925.000 tỷ đồng, mà là hiểu rõ mình đang tham gia ở giai đoạn nào, sử dụng nguồn lực ra sao và mức độ chịu rủi ro đến đâu. Phân tích dựa trên dữ liệu công khai, kết hợp với quản trị tài chính kỷ luật là cách tiếp cận phù hợp để tận dụng cơ hội mà vẫn duy trì an toàn trong dài hạn. Đúc kết, nhìn 925.000 tỷ bằng tư duy dài hạn. Tổng hợp lại, con số 925.000 tỷ đồng không nên được nhìn như một cú hích tức thời cho thị trường, mà là một cấu trúc đầu tư dài hạn gắn với tiến độ pháp lý, xây dựng và vận hành trong nhiều năm. Theo các nguồn thông tin công khai, các đại dự án hạ tầng thường tạo ra tác động theo từng lớp thay vì bùng nổ trong một thời điểm duy nhất. Điều này đồng nghĩa với việc cơ hội và rủi ro sẽ thay đổi theo chu kỳ, phụ thuộc vào năng lực triển khai và bối cảnh kinh tế vĩ mô tại từng giai đoạn. Với nhà đầu tư bất động sản, cách tiếp cận phù hợp không phải là chạy theo những biến động ngắn hạn, mà là theo dõi sát tiến độ thực tế, cấu trúc vốn và khả năng khai thác sau khi hoàn thành. Với người dân trong khu vực, tác động có thể đến từ việc cải thiện hạ tầng giao thông, dịch vụ công cộng và cơ hội việc làm, nhưng cũng cần thời gian để kiểm chứng. Theo giới quan sát, sự bền vững của một dự án phụ thuộc nhiều vào tính đồng bộ giữa quy hoạch, pháp lý và nhu cầu thực tế của thị trường. Trong bối cảnh kinh tế toàn cầu còn nhiều biến động về lãi suất, thương mại và địa chính trị, việc giữ tư duy thận trọng là cần thiết. Những thay đổi trong chính sách đất đai và quản lý thị trường đang hướng tới minh bạch hóa thông tin, qua đó giảm dần các cơ hội đầu cơ dựa trên tin đồn. Tuy nhiên, hiệu quả cuối cùng vẫn phụ thuộc vào quá trình thực thi cụ thể và khả năng thích ứng của các chủ thể tham gia. Vì vậy, thay vì đặt câu hỏi dự án có làm giá tăng ngay hay không, điều quan trọng hơn là xác định rõ vị trí của mình trong chu kỳ dài hạn. Phân tích dựa trên dữ liệu công khai, quản trị rủi ro chặt chẽ và phân bổ danh mục hợp lý sẽ giúp mỗi cá nhân đưa ra quyết định phù hợp với mục tiêu tài chính của mình. Đó cũng là cách tiếp cận cân bằng giữa cơ hội và an toàn trong bức tranh đầu tư nhiều biến động hiện nay.